Mới đây, trên tài khoản mạng xã hội của Hot Mom Sầm Huệ Minh, bà chủ của Sơn Tùng Auto đã đăng tải bài viết giao bán chiếc xe Rolls-Royce Phantom lửa thiêng của ông Trịnh Văn Quyết. Chiếc xe được bà chủ Sơn Tùng Auto công bố mức giá 23,8 tỷ đồng. Đáng chú ý, lần giao bán này khiến những người quan tâm ngỡ ngàng bởi trước đó vào tháng 2 năm 2024, trên một số tờ báo mạng đã thông tin có khách chốt mua xe. Điều này cho thấy chiếc siêu sang tầng của đại gia Trịnh Văn Quyết vẫn khá lận đận sau gần 3 năm lên sàn đấu giá không thành công. Trở lại thời điểm tháng 10 năm 2022, việc công bố đấu giá chiếc Royal Phantom biển kiểm soát 30E13388, đăng ký lần đầu cuối năm 2015 màu đỏ mận chín với giá khởi điểm 28 tỷ đồng đã được dư luận hết sức quan tâm. Đây là chiếc xe về Việt Nam hồi tháng 10 năm 2015, có giá trị lên tới 50 tỷ đồng. Vì thế, mức độ xa xỉ, đắt đỏ của xe Phantom hàng thừa này đã thu hút được sự chú ý của truyền thông quốc tế. Rolls-Royce Phantom lửa thiêng là chiếc xe đầu tiên trong 6 thiết kế được tạo riêng cho giới đại gia Việt gồm Lửa Thiêng, Thủy Triều, Thần Núi, Ngân Vũ, Phù Sa và Mẹ Âu Cơ. Cho đến nay đây vẫn là chiếc xe siêu sang duy nhất được Rolls-Royce sản xuất trên toàn thế giới. Chưa xuất xưởng chiếc thứ hai trong bộ sưu tập, xe được chế tác thủ công tại Anh trong gần 10 tháng với điểm nhấn sở hữu tông vàng hồng, đỏ cùng với biểu tượng Spirit of Ecstasy mạ vàng sáng bóng. Tuy nhiên, cho đến cuối tháng 4 năm 2023, sau 6 lần đấu giá vẫn không có khách hàng nào đến đăng ký mua xe dù giá đã giảm còn 18,4 tỷ đồng, đến lần đấu giá thứ 7, giá xe hạ còn 16,5 tỷ đồng, tức giảm gần 12 tỷ đồng so với giá công bố ban đầu. Và không quá ngạc nhiên khi chính Sơn Tùng Auto đã mua lại chiếc xe. Sau khi đấu giá thành công, showroom này đã ngay lập tức chào bán chiếc xe sang Rolls-Royce Phantom lửa thiêng với giá từ 24 đến 26 tỷ đồng, chênh lệch 8 tỷ đến 10 tỷ đồng khi so sánh với mức khởi điểm đấu giá của ngân hàng. Đến nay, sau gần một năm giao bán, Sơn Tùng Auto vẫn để mức giá có thể giao dịch được là gần 24 tỷ đồng. Nếu có khách mua thành công, bà chủ Sầm Huệ Minh có thể coi là chốt lời thành công. Thế nhưng, liệu có khách hàng nào sẵn sàng bỏ ra số tiền lớn mua chiếc xe từng của ông Trịnh Văn Quyết, người vẫn đang ngồi tù thì quả là khó. Trước đó, lý do không có người tham gia đấu giá được cho là do mức giá khởi điểm quá cao so với giá trị thị trường của xe. Theo một số chuyên gia, dù chiếc xe này mang giá trị biểu tượng và độc đáo, nhưng với thời gian sử dụng hơn 10 năm, giá trị thực tế đã giảm đáng kể. Hơn nữa, lời nguyền đồn thổi các doanh nhân ở Việt Nam dùng Rolls-Royce siêu đắt đều vướng lao lý như bà Bạch Diệp, đại gia Thanh Thản, bà Phương Hằng hay ông Quyết đã khiến nhiều đại gia khác ngại ngần rút ví dù giá xe mua lại rẻ đi rất nhiều. Bên cạnh đó, một thông tin khá bất lợi cho chiếc Rolls-Royce Phantom lửa thiêng vốn được tâng lên mây xanh vì tính độc bản của nó. Đó là trong năm 2024, ông Đoàn Hiếu Minh, ông chủ đại lý Rolls-Royce chính hãng đầu tiên ở Việt Nam đã thú nhận trên Facebook rằng việc bán xe Phantom lửa thiêng cho Chủ tịch Quyết là một chiêu trò do mình nghĩ ra. Ông Minh nói đã nghĩ ra 6 chiếc xe giống y hệt nhau về cấu hình, họa tiết nhưng khác nhau về màu sắc. Mỗi màu ông sẽ đặt cho nó một cái tên và đánh số thứ tự. Và chiếc đầu tiên mang số 1 trong bộ sưu tập Đông Sơn chính là Lửa Thiêng. Sau khi bán chiếc Lửa Thiêng cho ông Quyết thì cũng chả còn ai mua 5 chiếc còn lại chưa từng sản xuất. Phi vụ đó, ông Minh đã thành công, nhưng cho đến nay, khi ông thú nhận ra điều đó thì giá trị chiếc xe chẳng còn như hồi 2015. Vậy ai sẽ dũng cảm mua một chiếc xe được tâng bốc lên tận mây trời và từng sở hữu của một tội phạm đã phải đi tù như ông Quyết, nhất là thời điểm kinh tế khó khăn như hiện nay? Thôi thì dù chưa bán được, chiếc xe Phantom lửa thiêng vẫn còn thấy đồng hành cùng chị đẹp Huệ Minh trong những bộ hình lung linh.